Dạ vâng, chào anh em Việt Phone nhé. Rất là nhiều anh em nói là mỏ hàn rồi là máy hàn không tốt hay là thế này thế nọ mà dùng không chất lượng được. Thì em xin nói qua một chút về cái tính năng của những cái máy hàn. Thực sự ấy, cái máy hàn nó chỉ là cái công cụ để giúp ta sửa chữa điện thoại thôi. Để chúng ta làm chủ được cái máy hàn ấy thì không phải khó và không phải là dễ. Thứ nhất là điều quan trọng nhất là gì? Quan trọng nhất là chúng ta mua được một cái mũi hàn tốt, và thứ hai là cách dùng của chúng ta và mục đích hàn có ok hay không. Rất nhiều bạn mua máy hàn xịn lên đến 1-2 triệu về hàn mũi hàn rất là đen đầu ở đây đấy, rất đen đầu, nên là chỉ được một thời gian ngắn là mũi hàn lại phải thay đi và thay mới. Cái điều quan trọng nhất là chúng ta luôn luôn giữ được cái mũi hàn của chúng ta lúc nào cũng trong cái trạng thái là sáng bóng, bằng cách là chúng ta phải thường xuyên tôi mỏ hàn. Chúng ta tôi mỏ hàn để cho máy hàn của chúng ta, mũi hàn của chúng ta luôn luôn được sáng, luôn luôn được bắt thiếc. Đó là cái điều quan trọng nhất. Và cái nhiệt của chúng ta để luôn luôn cố định từ 350 đến 400, thì lúc nào mũi hàn nó cũng phát huy được hết là công dụng và máy hàn cũng phát huy được hết là công dụng, nên là dùng rất là sướng, rất là thích. Nên là cái máy hàn của mình đang bán cho anh em Việt Phone hiện tại đây là 480.000, mình bao ship rất chi là ok luôn. Nên là mọi người anh em có thể mua ủng hộ mình. Đây là video thực tế mà mình đã quay trực tiếp, quay thực tế luôn để cho anh em xem tận mắt chứng kiến, chứ không phải là bán hàng rồi là không có những video trực tiếp để cho anh em nhìn thấy. Đấy, mọi người nhìn thấy không ạ? Rất chi là bắt thiếc, rất chi là ok luôn, rất chi là sáng, rất chi là đẹp. Nó không phải là gì cả, rất chi là ok. Và nhiệt em đang để hiện tại ở đây nó là 350 độ. Rất ít khi em lên đến 400 lắm, tại vì là em hàn cũng không phải là nhiều cho lắm, mà cũng cảm thấy là nó đủ nóng là được rồi. Hàn rất chi là ok. Anh em cứ tham khảo và ủng hộ và đặt máy hàn và mũi hàn của em nha. Cảm ơn anh chị em cũng rất là nhiều.